Chào các bạn. Hôm nay mình làm clip hướng dẫn sửa quạt. Cái quạt này nó bị kẹt trục các bạn ạ. Mình bấm vào nó cánh cứng đơ luôn. Bây giờ mình sẽ tháo lồng quạt ra trước. Tương đối bẩn. Mình tháo cái xiết lồng ra. Ở trên này có lúm túp năng, mình tháo luôn, rất mạnh là nó ra. Mình sẽ tháo luôn hai con ốc mặt này, đôi cái mặt này ra, và đằng sau của nó là còn một cái con ốc chụp lồng. Mình tháo được cái mặt ra rồi. Để tháo được cái chụp lồng này ra thì mình tháo cái vặn số ra trước để cho nó đỡ vướng. Mình để quặn ốc vào đây không tí nữa thì không biết đâu mà không lấy cái gì, không biết lấy cái gì mà lắp lại. Lồng mình để ra đây, để nhấc cái cổ này ra, nhấc cái cuộn quạt ở bên trên này ra thì mình tháo luôn nốt con ốc. Con ốc này là con ốc giữ cổ, mình tháo ra mình sẽ nhấc được nó ra. Cái việc tháo khá đơn giản, chỉ vài con ốc thôi. Tiện đây thì là mình vệ sinh luôn, tương đối là bẩn. Thế là mình đã vệ sinh qua xong. Bây giờ mình sẽ rút cái đầu của nó ra. Mình chỉ có một mình quay phát, thế là tương đối khó khăn. Nên ra là mình sẽ rút cái đế này ra trước. Chứ không để cái đế này nữa, tí nữa mình quay nó rất khó. Để cái đế ra ngoài này. Con ốc này là con ốc 13 các bạn. Ở đây thì mình có luôn khẩu 13, mình mở nó. Để tháo được 4 con ốc trục này ra, 4 con ốc này, 4 con ốc dài đây, thì mình sẽ tháo những
công tắc số với lại cái mình sẽ tháo công tắc số với lại cái tụ này ra cho nó dễ. Ốc áp là mình để gọn vào rồi. Ở cái sửa quạt này khó nhất là tháo 4 cái con ốc này đấy các bạn. Trước đây mình đã tháo ra rồi nhưng mà cho tô vít thông thường vào, cuối cùng là hậu quả là bị toe đầu. Bây giờ thì mình lại có cách khác. Mình sẽ lấy đầu tô vít đóng, vặn con nào mình sẽ đóng đầu con đấy thì là đảm bảo nó ra dễ hơn. Mình đóng con nào thì mình sẽ mở luôn ra con đấy. Tháo ốc nào thì mình sẽ đóng luôn đầu con ốc ấy. Mình đóng hơi nhẹ, nếu mà không mở được mình sẽ đóng mạnh hơn. Nói chung cái quạt này tương đối dễ ra. Nắm cái quạt những cái con ốc này nó bắt rất chặt. Vặn không, nếu mà vặn những cái tô vít thông thường dễ bị toét đầu, vặn quá lực là bị toét đầu. Những cái con ốc mà những cái quạt mà nó quá chặt, những cái con ốc dài này nó quá chặt thì cách tốt nhất là vẫn là tô vít đóng. Mình cứ đóng vào đầu nó, tu cho nó mấy phát. Mình sẽ tháo lốt con cuối cùng này. Thế là mình đã tháo được 4 con ra. Bây giờ mình sẽ nhẹ nhàng mình rút 2 cái lồng nhôm này ra.
mình quên rồi. Ở đầu này nó có cái phe chặn cánh quạt để cánh quạt nó đỡ chui vào trong. Bây giờ mình sẽ lôi cái lồng trước này ra. Các bạn nhớ làm nhẹ nhàng để ý đừng để đứt dây. Tí nữa mình bật nó sẽ không lên đâu. Sau này mình sẽ có cái clip hướng dẫn đấu dây cái quạt này, cũng rất đơn giản thôi. Cuộn sơ cấp và cuộn thứ cấp. Cái clip sau này mình sẽ làm đấu dây. Rít quá. Cái bạc trục này nó khô hết dầu rồi. Nếu mà nó khó tháo quá thì các bạn có thể lấy cái búa đóng vào đầu nó nhẹ nhẹ. Bây giờ mình sẽ kiểm tra cái trục trước. Các bạn cho ngón tay vào và già kiểm tra cái trục xem. Nếu mà nó có vết như thế này nhưng mà mình già tay vào mà nó không xước trục thì trục vẫn dùng được. Cái quạt này bó bạc tương đối nặng nhưng mà trục nó vẫn còn dùng được. Mình kiểm tra nốt đầu này nữa, vẫn còn dùng ok các bạn ạ. Mặc dù là nó in vết khá là hằn ấy. Mình sẽ lấy giấy giáp mình đánh qua để tí cho nó dễ vào bạc. Nếu mà có điều kiện thì các bạn ra quán mua những cái tờ giấy giáp Nhật 800, cỡ 800 hoặc là cỡ 1200. Thì mình dùng những cái tờ giấy giáp Nhật để mình vệ sinh nó kỹ hơn. Cái độ mịn của nó rất tốt. Mình sẽ đánh những cái rỉ sét đi. Tí mình sẽ châm nhớt vào đây. Trong này trong cái bạc này, xung quanh cái bạc trục này nó sẽ có một cái lớp
hút dầu, nó giữ dầu. Khi mà bạc với lại trục nó tiếp xúc với nhau, nó quay nóng lên thì cái dầu này nó sẽ thẩm thấu vào, nó làm trơn cái trục này. Mình sẽ châm ít nhớt vào đây, vào những cái bông thấm, ở xung quanh cái bạc này. Ở đây thì mình lấy dầu xe máy các bạn nhé. Dầu xe máy thải mà vẫn còn mới mới đấy, thì là mình tận dụng mình giữ lại để mình tra vào quạt, tra vào ốc ác ở trong gia đình, những cái thiết bị nó có. Chứ nhớt thải thì các bạn không nên lấy nhé. Nhớt thải mà đen quá thì không nên lấy. Mà lấy nhớt mới thì nó tốn, đôi khi mình không kiếm được, mua phải mất tiền. Tận dụng lại thôi. Thì mình lấy những lần thay nhớt xe mà nó vẫn còn mới đấy. Bởi vì mình cho vào đây cũng chả đáng bao nhiêu cả. Mình cho vào đầy rồi thì là mình sẽ ngoáy ngoáy lên để cho nó nhanh xuống. Một lúc sau nó sẽ thấm hết nhớt thôi. Cái bông này nó sẽ thấm hết nhớt. Rồi, tạm thời mình để đây đã. Bây giờ mình sẽ cho tiếp dầu vào trong này. Đây là cái bông thấm trắng trắng đây các bạn nhé. Ở đây nó có cái phe sắt nó cài lên, ở dưới là bông. Những cái sợi bông nó thấm, nó giữ nhớt để nó bôi trơn cho bạc trục. Mình sẽ châm nhớt vào đây. Các bạn thấy là nó hút khá nhanh, bởi vì là để lâu quá rồi không châm nhớt vào, nó hết nhớt, không còn một tí nào cả, nên bây giờ nó hút tương đối nhanh. Cái trục này vừa mình đánh giấy giáp xong, bây giờ mình sẽ châm ít nhớt vào đây để tí nữa mình vào bạc cho nó dễ. Ít thôi, mình không cần cho nhiều cái khu vực này đâu. Nếu mà cái trục này mà nó bị cong quá thì mình cũng có thể thay, ở ngoài thị trường bán rất nhiều. Mình cũng có thể thử bằng cách là mình đút trục vào bên trong này để xem nó có vào trơn không. Đấy. Sau khi mà mình tra dầu vào bạc và mình vệ sinh qua cái trục này thì là như các bạn thấy, nó không rít như ban đầu, khá là trơn rồi.
cẩn thận thì mình tra thêm một ít nhớt vào nữa để đảm bảo cái độ trơn của nó. Rồi mình thấy bạc đằng trước đã khá là trơn rồi. Đằng sau cũng rất là trơn rồi. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình lắp vào. Lúc này cứ nhẹ nhàng chậm chậm thôi các bạn nhé, bởi vì là tránh làm đứt những cái dây đồng này. Nó mà đất thì là tí nữa cắm sẽ không quay đâu. Cứ nhẹ nhàng, không việc gì phải vội. Bây giờ mình sẽ lắp 4 con ốc vào. Mình sẽ siết ốc cũng đối xứng các bạn nhé, từng cặp một. Bây giờ mình siết con dưới này rồi thì mình sẽ siết con chéo bên trên này, siết sơ qua nó vừa vừa thôi. Siết sơ qua xong mình kiểm tra, nếu mà trục của nó ok rồi, nó trơn rồi thì mình hãng siết nặng tay. Mình cứ siết từng cặp một đối xứng. Rồi mình chỉ siết nhẹ nhẹ thôi. Sau khi mình siết sơ qua nhẹ nhẹ thôi, mình sẽ kiểm tra cái trục để xem nó đã trơn chưa. Nếu mà mình xoay một vòng này, mình cứ xoay như thế này,
mình thả ra mà nó còn quán tính quay là được. Như thế này là nó vẫn hơi rít rít. Thì mình sẽ lấy cái búa. Mình sẽ lấy cái búa và mình tu vào một cái đầu ốc. Mình đập cho nó nhẹ nhẹ mấy cái để xem. Đấy. Sau khi mình đập mấy cái mình đã thấy nó trơn hơn hẳn. Sau khi mình xoáy thả tay ra và nó đã có quán tính, nó quay thêm một chút như thế này là được này. Nào quạt tí nữa mình lắp vào quay rất là trơn luôn đấy. Bây giờ mình sẽ siết chặt. Mình sẽ siết đối xứng các bạn nhé. Con trên. Rồi. Rồi. Từng cặp chéo nhau. 1, 3, 2, 4. Sau khi mà mình siết chặt, mình sẽ kiểm tra một lần nữa. Rất trơn đấy các bạn này. Nếu mà các bạn cảm thấy video này hay thì cho mình xin một lượt đăng ký, một lượt like và một lượt chia sẻ để mình có động lực để mình có